Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh lọc nước Aqualife. Chúng tôi là một trong những công ty hàng đầu trong lĩnh vực cung cấp giải pháp lọc nước chất lượng cao. Hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến các bạn sản phẩm máy lọc nước công nghiệp RO 150 lít trên giờ, giải pháp hoàn hảo cho các doanh nghiệp và tổ chức có nhu cầu sử dụng nước sạch với số lượng lớn. Với công nghệ màng lọc RO tiên tiến, sản phẩm của chúng tôi không chỉ loại bỏ tạp chất mà còn đảm bảo nguồn nước tinh khiết và an toàn nhất cho người sử dụng. Sản phẩm máy lọc nước này của Aqualife có thiết kế cấu tạo như sau. Khung đỡ máy sẽ dùng chất liệu inox SS304 bền đẹp không rỉ sét. Khung đỡ này được kỹ thuật viên của chúng tôi gia công tại xưởng. Chính vì lý do này nên giá thành sẽ thấp hơn các sản phẩm tương tự trên thị trường. Về phần công nghệ lọc máy sử dụng 3 màng RO 400G với bộ 3 cốc BitLu 20 inch lọc thô. Máy sẽ có tủ điện điều khiển tự động cũng như bảng điều khiển lưu lượng nước sạch và nước xả thải. Bơm trục đứng hay còn gọi là bơm cao áp cho RO. Chúng tôi sử dụng loại bơm 1.3 HP. Về bơm lọc thô, Aqualife dùng bơm có công suất 0.5 HP. Sau đây là quy trình lắp ráp máy lọc nước công nghiệp RO công suất 150 lít một giờ. Đầu tiên kỹ thuật tiến hành kết nối bộ 3 cốc lọc thô BitLu 20 inch. Bộ 3 cốc lọc thô này là một hệ thống lọc nước sơ cấp phổ biến, được sử dụng để loại bỏ các tạp chất, cặn bẩn, rỉ sét và các hạt lơ lửng có kích thước lớn trong nước trước khi đưa vào các hệ thống lọc nước tinh khiết hơn như RO, Nano, vân vân. Mỗi cốc chứa một loại lõi lọc khác nhau. Cốc thứ nhất là lõi BB5 micron có chức năng loại bỏ các hạt lớn như cát, bùn, rỉ sét, giúp bảo vệ các lõi lọc tiếp theo. Cốc thứ hai là lõi UDF, lõi này giúp loại bỏ các chất hữu cơ, mùi hôi, màu sắc và một số kim loại nặng. Cốc cuối cùng sử dụng lõi CTO, góp phần loại bỏ clo-dư, các hợp chất hữu cơ dễ bay hơi và cải thiện mùi vị của nước. Kế đến, kỹ thuật sẽ lắp đồng hồ áp và van chỉnh dòng vào hệ thống. Đồng hồ áp và van chỉnh dòng là hai thiết bị không thể thiếu trong bất kỳ hệ thống cấp nước nào, từ quy mô gia đình đến công nghiệp. Chúng đóng vai trò quan trọng trong việc đo lường, điều khiển và bảo vệ hệ thống. Ở máy lọc nước này, đồng hồ áp giúp theo dõi và kiểm soát áp suất, phát hiện các bất thường như rò rỉ, tắc nghẽn. Còn van chỉnh dòng để chúng ta điều chỉnh lưu lượng của dòng chảy nước thải. Tiếp theo, kỹ thuật tiếp tục lắp lưu lượng kế đo dòng nước sạch qua màng RO. Lưu lượng kế là thiết bị để đo lường chính xác lượng nước sạch đã qua màng. Việc đo đạc này giúp chúng ta giám sát hiệu suất, hiệu quả hoạt động của máy, nhận biết sớm các vấn đề như rò rỉ màng RO, tắc nghẽn, cũng như điều chỉnh được lưu lượng nước cấp để tối ưu hóa quá trình lọc. Sau khi đã lắp hoàn tất các thiết bị vào bảng điều khiển của máy, kỹ thuật bắt đầu cố định bơm cấp vào khung đỡ inox. Bơm này sẽ được kết nối ống với bộ 3 cốc lọc thô BitLu 20 inch. Công đoạn tiếp theo, kỹ thuật sẽ kết nối van điện từ và công tắc áp suất vào sau đường nước ra của bộ 3 cốc lọc BitLu. Vậy van điện từ và công tắc áp suất có công năng gì? Van điện từ là một loại van được điều khiển bằng tín hiệu điện. Khi có dòng điện chạy qua cuộn dây của van, lõi van sẽ dịch chuyển, mở hoặc đóng đường ống dẫn nước.
Công tắc áp suất còn tên gọi khác là rơ le áp suất. Đây là một thiết bị điện cơ, được sử dụng để phát hiện sự thay đổi áp suất trong một hệ thống. Khi áp suất đạt đến một giá trị cài đặt trước, công tắc sẽ đóng hoặc mở một mạch điện. Kỹ thuật tiếp tục cố định bơm trục đứng vào khung đỡ inox. Đường nước vào và ra của bơm trục đứng sẽ được nối với nhau bằng một van nhựa PVC. Van nhựa PVC này đóng vai trò là van hồi lưu, giúp giảm bớt áp lực nước từ bơm trục đứng vào màng RO. Đường nước vào của bơm sẽ được kết nối với đường ống van điện từ vừa lắp. Đường nước ra của bơm sẽ dùng nối PVC giảm từ phi 27 về phi 10 để gắn với các màng lọc RO. Kế đến là công đoạn cố định các vỏ màng RO vào khung đỡ inox. Có tổng cộng là 3 vỏ màng RO 400G. Để gắn được vỏ màng chúng ta cần sử dụng càng đơn kẹp vỏ màng RO. Kỹ thuật tiếp tục cho lõi RO 400G vào vỏ màng. Khi tháo lắp hãy sử dụng tay vặn vỏ màng. Các bạn có thể mua lõi RO, vỏ màng hoặc linh phụ kiện khác ở các cửa hàng cung cấp trang thiết bị lọc nước hoặc tại cửa hàng của chúng tôi. Kỹ thuật tiến hành đấu ống phi 10 kết nối các màng lọc RO lại với nhau. Đấu đường nước vào của vỏ màng RO với bơm trục đứng và đồng hồ áp. Đấu đường nước thải của vỏ màng RO với van điều chỉnh dòng thải. Đấu đường nước sạch của vỏ màng RO với lưu lượng kế đo dòng nước sạch.
Bước cuối cùng, kỹ thuật tiến hành lắp tủ điện vào vị trí trên khung đỡ inox đã được thiết kế sẵn. Như vậy là quy trình lắp ráp máy lọc nước công nghiệp RO công suất 150 lít trên 1 giờ đã hoàn tất. Mọi thắc mắc hoặc có nhu cầu mua sản phẩm này các bạn hãy liên hệ ngay với kênh lọc nước Aqualine qua số hotline hiển thị trên màn hình hoặc xem thêm dưới phần mô tả video. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho chúng tôi một like và một lượt đăng ký kênh. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.